Câu cá suốt ngày. Anh định sống cả đời với cá hả? Tôi câu cá thì sao nào? Một thằng đàn ông như anh mà đến cá cũng không Anh được mà câu cũng chắc. gọi là đàn ông à? Ngày cưới hôm nay mà anh còn không đến. Anh tính là đàn ông kiểu gì? Anh cưới em hay cưới con cá vậy? Cưới ngày nào chẳng được, chứ gặp đúng ngày cá ăn mạnh đâu phải lúc nào cũng có. Để mặt anh một chút, để mai cưới được không? Em hỏi lần cuối, hôm nay anh có đi không? Nếu anh không đi thì từ hôm nay anh chính thức là người yêu cũ của em. Hôm nay dù có là ngày mốt, anh cũng không đi đâu. Vợ 50 kg có bò thì vẫn cưới lại được. Cá 50 kg, cả đời được mấy con. Đừng làm phiền anh vớt cá nữa được không? Tôi cho anh câu. Anh đi ăn với Diêm Vương luôn cho rồi. Em muốn chết hay gì? Ồ câu của tôi, trời đất ơi, cô thích cưới thì cô đi mà cưới,